Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh ngon nè, kết hợp từ bột mì thơm ngon, cái mùi thịt và nấm nè, đậm đà, bên ngoài thì giòn giòn nhẹ nhẹ. Một món bánh đơn giản, xíu báo hay còn gọi với cái tên quen thuộc là bánh bao nướng. Lớp bột thì vàng ươm nè, nhìn rất là hấp dẫn luôn ha, làm thì dễ lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 250g bột mì đa dụng, 1 muỗng canh đường, thêm nửa muỗng cà phê muối. Dầu ăn thì chút nữa mình sẽ lường riêng nha. Phần nước thì mình dùng 100ml nước ấm. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho muối vô nè. 1 muỗng canh dung đường giúp cho cái vỏ bánh nó đậm đà hơn. Rồi xong rồi các bạn sẽ cho nước vô luôn. Mình sẽ đập một cái trứng gà. Cái lòng trắng thì các bạn sẽ cho vào trong cái hỗn hợp bột để mình trộn, giúp cho cái vỏ bột của mình nó xốp và nó mềm hơn. Cho hết cái lòng trắng trứng vô. Các bạn khuấy sơ cái nha, cho phần đường và muối nó tan sơ cái để mình trộn bột cho nó nhanh á. Dầu ăn thì mình múc vào trong này là 2 muỗng canh, khoảng 20g dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho bột vô. 250g bột này là các bạn lường bằng 2 chén lưng ha, 2 chén ngang cái miệng vậy đó là 250g bột. Trộn sơ cái cho bột nó rút hết nước. Rồi bây giờ mình dùng tay, mình nhồi sơ thôi, không có cần phải nhồi kỹ, chỉ cần cho khói bột nó tụ lại. Nó sẽ dẻo và nó quyện thành khói. Bột lúc này nó sẽ hơi mềm tay một chút ha. Mình sẽ bọc kín, cái mình để yên khoảng nửa tiếng cho bột nó nở ra. Tiếp theo cái phần bột dầu thì mình dùng 100g bột mì đa dụng luôn. Dầu ăn thì từ 40 cho đến 50g. Cho hết bột mì đa dụng cùng với dầu ăn thì các bạn múc trước là 3 muỗng canh. Rồi mình trộn nha. Nếu mà thấy có khô thì mình cho thêm, tại vì cái lượng dầu ăn nó cũng không có chính xác đâu. Cho thêm nửa muỗng canh nữa. Rồi bây giờ mình sẽ bóp lại cho nó tụ lại thành một khối. Nếu mà thấy nó có khô thì mình thêm chút dầu, còn nếu mà lỡ có nhão thì các bạn thêm chút bột khô. Rồi mình sẽ túm lại rồi cũng để yên nửa tiếng. Phần nhân thì mình dùng ở đây 200g thịt nạc. Phần thịt nạc thì các bạn chọn cái loại nạc vai heo là nó ngon. Tiếp theo thì mình có vài cái cọng hành lá, hành tím và tỏi. Rồi các bạn sẽ xắt thịt ra ha, mình sẽ xắt ra hạt lựu. Đừng có nhỏ quá ăn cũng không ngon. Cái nhân này là mình làm cái nhân xá xíu á. Xắt sợi ra cho nó đều. Xong rồi các bạn sẽ xắt lại hạt lựu vừa vậy nè. Hành tím và tỏi thì mình băm sơ cái để chút nữa mình trộn vào. Hành lá xắt nhỏ nhỏ ra ha. Nấm đông cô này các bạn ngâm nước cho nó nở thì mình chọn cái loại mà nấm nhỏ nhỏ như nè, nó mới thơm. Cái cũng băm sơ sơ lại. Hành tím và tỏi băm xong thì bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần thịt hồi nãy mình xắt vô. Rồi mình sẽ thêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng canh đường, chút xíu tiêu xay. Và đây là cái sốt ớt thịt nướng hay là cái sốt ướp xá xíu cũng được nữa. Mình cho khoảng muỗng canh ha. Thêm nửa muỗng canh nước tương nữa. Trộn đều lên. Rồi các bạn sẽ để đây 10 phút. Sau khi mà thịt mình ướp xong thì mình hãy cho vào trong chảo, khỏi cần phải cho dầu ăn nha. Mình sẽ chiên sơ áp chảo vậy nè, cho thịt của mình nó săn và nó dậy cái mùi thơm lên. Rồi bây giờ thấy nó thơm rồi nè, mình sẽ cho nấm vô, không có cần phải xào riêng. Các bạn cho vào đây chút xíu dầu màu điều cho nó tạo cái màu đẹp á. Còn nếu mà hồi nãy mình ướp bằng cái gia vị xá xíu thì khỏi cần dầu màu điều. Cuối cùng là mình cho cái nước bột năng nè, mình pha 1 muỗng canh bột năng với 2 muỗng canh nước. Trộn sơ để tạo cái độ xốp cho cái phần thịt này. Rồi cho hành lá vô. Đảo đều một cái nữa là tắt bếp được rồi ha, nó có cái độ sánh sệt nè.
Phần bột á, sau khi mình để nửa tiếng, bây giờ các bạn sẽ lấy ra, mình xe nó lại cho nó hơi dài dài, không có cần phải nhồi nha, mình chỉ cần túm lại cho cái phần da nó mịn. Xong rồi á, là mình chia bột được rồi. Cái bánh á, là mình làm cũng vừa vừa, cho nên khối bột này mình sẽ chia ra làm 12 phần, tương đương á, là 12 cái viên bột, túm đều từ bên ngoài vào trong. Rồi xong cái mình lật nó lại vậy nè, vo cho nó tròn lại. Làm tương tự thì cái phần bột dầu mình cũng làm giống vậy nha, xe cho nó dài ra để dễ chia, cũng chia 12 phần luôn. Chia xong á, thì mình vo tròn lại. Cái phần bột dầu thì mình làm nó sẽ hơi ẩm mềm mềm, chứ đừng có khô quá các bạn xe là nó sẽ bị rời ra. Rồi xong rồi ha, bây giờ mình đè cái bột áo nè, đè nhẹ thôi. Cái mình lấy cái phần bột dầu á cho vào, túm đều nó lại, đừng có cho nó ló cái phần bột dầu ra bên ngoài là được túm cho nó sát cái mép bột lại luôn nha. Rồi vậy là được rồi, để xuống. Làm xong hết thì các bạn sẽ cán nha, mình cán qua vậy nè, một lần thật là mỏng cho nó ra cái hình dạng dài dài vậy nè, để chút mình cuộn cuộn vô cho nó chặt vô ha. Đây là tạo lớp nè, mình cuộn vậy chút nó ra nhiều lớp lắm. Làm tương tự những cái phần còn lại, mình cán xong thì mình cuộn. Cái bột nào hồi nãy mình cán đầu tiên á, thì các bạn sẽ lấy ra nha. Mình sẽ gói cái phần nhân trước, cán lại cho nó ra cái hình tròn. Lúc này á, thì mình chỉ cần cán nhẹ tay nha, cho cái bột dầu nó đừng có bị ló ra bên ngoài. Làm kỹ một chút. Và múc nhân vô, 1 muỗng cà phê dung. Đây là trứng cút luộc nè, lột vỏ, xong rồi cái mình cho vào giữa. Túm đều lại giống như là mình gói bánh bao vậy đó. Cho cái mép này á, nó đều, nó không có bị ló nhân ra. Không có cần phải siết những cái mép cho nó chặt đâu. Cái mối cuối cùng mình sẽ chốt nó lại nha. Nó hơi bị hở thì các bạn bóp mạnh tay vô, chứ không thôi chút nữa mình nướng nó bị bung á. Lòng đỏ trứng gà hồi nãy nè, bây giờ các bạn quét đều lên trên cái mặt bột để mình nướng lên cho cái màu nó đẹp. Và cái lòng đỏ này chút nướng lên nó cũng giòn bánh nữa. Xong rồi thì mình rắc mè đen lên. Làm cái nào á thì các bạn xếp vào trong, mình nướng bằng cái nồi chiên nha, mình xếp vô luôn nè, để chút nướng luôn, cho mè lên trên mặt cho nó đẹp. Nướng lần đầu thì các bạn nướng 180 độ C 15 phút. Đúng 15 phút á, thì mình lấy ra ha, thì cái bề mặt nó sẽ khô và nó chín ở trên này nè. Do là nướng nồi chiên cho nên là các bạn phải lật bề lại, mình nướng thêm cái mặt ở dưới nữa. Nướng tiếp lần 2 10 phút 180 độ nữa. Bánh này á, mình nướng tổng cộng là 25 phút, 2 lần, lần trên và lần dưới. Nếu nướng lò nướng thì các bạn chỉ cần chỉnh nhiệt 180 độ, lửa trên lửa dưới, mình nướng 25 phút luôn là bánh nó chín. Bánh chín vàng ươm, thơm phức Bên ngoài á, thì nó giòn và nó tách lớp nè, cầm lên nó giòn rụm Nhìn bánh rất là hấp dẫn luôn, nó giống như cái bánh bao chiên vậy á. Bên ngoài nó giòn và nó còn nóng. Bánh mà muốn tách lớp mà các bạn thấy rõ là mình để cho nó nguội bớt. Sẽ cắt ra bên trong cho các bạn xem. Coi á, cái bánh rất là nhiều lớp luôn. Bên trong thì mềm xốp, bên ngoài á, thì giòn. Có cái phần nhân thịt và trứng ở giữa nè. Làm đơn giản. Cái vỏ bột này thì á, các bạn cũng có thể áp dụng cho bánh bía luôn nha. Nhìn bánh ngon ha, có cái màu của trứng á, mình nướng lên nó bóng và nó vàng. Ở bên ngoài nó giòn vậy nè, cầm lên nó là cái bột nó tự động nó giòn, nó rớt xuống luôn á. Nhưng bên trong á, mình làm thơm lắm các bạn. Cái vỏ bột á, nó mềm chứ nó không có cứng đâu nha, nó mềm và nó xốp.
Bánh còn nóng mà nó mềm vậy nè, các bạn để cho nó nguội nó còn ngon hơn nữa. Nếu mà thích ăn giòn á thì mình ăn trong lúc nóng, còn thích ăn mà nó có cái độ xốp mềm thì mình chờ nguội. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao nướng này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.